ông lại ha. Okay. Dạ, ai muốn nghe lại thì sau này thầy sẽ gửi. Dạ. Yeah, good. So I'm so happy today. We just do short introduction, short explanation about meditation and Buddhist philosophy, because since last year I met Yeshema. Yeshema is very interested to learn more, so she studied with us. So she said maybe yes, other people are interested. So we say yes, we do like some sharing this teaching. So if you're interested in the future, we meet again. Yes. Yeah. Thầy bắt đầu chia sẻ một ít về giới thiệu về đạo Phật. Những cái nào mình biết rồi thì cứ nghe lại ạ. Thầy nói là con đã gặp thầy cách đây 1 năm và con rất là thích đạo Phật, cũng muốn được học nhiều về thiền, về giáo lý của Phật. Và thầy nghĩ là tất cả người Việt Nam cũng vậy. Mình có thể học lại và mình thực hành. Và trong tương lai nếu mà mình vẫn còn khao khát cái điều đó, khao khát được học hỏi nhiều về giáo lý Phật giáo, thì thầy ước mong là sẽ có những cái buổi gặp gỡ sau nữa. Dạ, đi sâu hơn. Này chỉ giới thiệu thôi. Thì cũng có nhiều người trong đây không có biết giặt vụ Việt Nam mà chứ không có biết đạo Phật. There's some people here, some of friends, they know the Vietnam but don't know much about Buddha. Okay, I understand. Yes. So this teaching I share with you today, as you know, this is not my teaching. This teaching of Buddha, you know, we say Buddha. So Buddha is very important. We know, we understand meaning of Buddha. Okay, everybody, we know Buddha. Also in Canada, many people, I think everybody know Buddha, but it's very important we know what means Buddha. Actually, sometimes people, they only want Buddha. Some people, they think Buddha is like always, from always, forever is Buddha. No, we say before Buddha was sentient being, was human like us. After he practiced meditation, he achieved calm abiding, special insight, and after he achieved nirvana, enlightenment. After he shared with others. So in Buddha's teaching, we say we all can achieve same like Buddha, same state. We all can. Yeah. Thầy chia sẻ là mặc dù là mọi người đều biết là Phật là gì, gọi là từ là Buddha, Phật là gì ai cũng biết, mọi người có nhiều người có cái tượng nhỏ nhỏ đằng trước, nhưng mà thật sự ra hiểu được cái nghĩa Phật đích thực là gì thì có nhiều người chưa có rõ. Thầy muốn giới thiệu là Đức Phật, có nhiều người nghĩ là từ trên trời rơi xuống, hay là một số người nghĩ là giống như bên những giáo lý khác như là Chúa hay gì đó, nhưng mà Đức Phật thì trước đây cũng như là người như chúng ta, và Ngài đã thực hành phương pháp thiền định và có được cái sự định, và từ cái sự định đã phát triển trí tuệ, và cái đó là một cái con đường, và khi mà mình theo cái con đường đó mình thực hành thì mình cũng sẽ được đạt quả vị Phật. Because Buddha is Sanskrit language, you know, old ancient India language. Buddha, there's 2 syllables, Buddha. So what means Buddha? Bu means mind completely clean of all negativity, all hatred, all jealousy, all fear, all attachment, ego, everything completely clean means Bu. Da means completely developed in our mind, peace, love, compassion, wisdom, say happiness, completely developed. So Buddha means complete cleaning of negativity, complete development of positivity. All sentient beings, we have this Buddha seed. If we grow this Buddha seed, we can all become Buddha, like lotus flower. You know, Buddha is sitting on the flower, sitting on the lotus flower. Like that, we have all seed of Buddha. If we grow our inner path through meditation, we can all achieve same happiness like Buddha. Yeah. Thầy giải thích về cái từ Buddha có nghĩa là gì? Bu có nghĩa là cái tâm đã hoàn toàn thoát khỏi phiền não. Cái từ phiền não đây bao gồm không còn ghen ghét, không còn giận hờn, không còn nghi kỵ. Đó là tất cả những gì về phiền não. Mình có tới 26 phiền não. Và đà có nghĩa là đã hoàn toàn đạt được những cái đức tính tích cực, chẳng hạn như là tình yêu, lòng vị tha, lòng từ bi. Thì khi mà
hai cái đó đã hòa quyện nhau thì mình sẽ trở thành Buddha. Và khi mình thực hành cái điều đó, mình sẽ phát triển được cái hạt giống Phật ở trong, và mỗi người chúng ta đều có cái hạt giống Buddha ở bên trong, cái hạt giống của cái lòng từ bi, tâm Bồ đề bên trong. Mình phải phát triển cái hạt giống đó. Yeah. So Buddha said, mind is pure and luminous. Impurities are only temporary. So for example, we can look at the sun. Sun is always luminous, always there. But sometimes some clouds, like today, raining in Ho Chi Minh City, like this is a cloud is just temporary, just veiling slowly the sun, but sun doesn't change. Someday rainy, someday sunny, but anyway, sun is always there. So in the same way, mind nature is always pure, will always be pure, but sometimes temporary, there is some fear, anxiety, sadness, and jealousy, attachment, anger. This is just slowly veiling the mind, but not nature of the mind. So we should make difference mind and impurity, so we can all clean the mind from this to find real happiness. Yeah, thầy nói lại là cái tâm, thật sự cái tâm của mình gọi là cái tâm cái tâm bản tính của mình thì nó luôn luôn là trong sạch ha, nó luôn luôn là rất là nó rất là trong sạch, và nó không bị che phủ bởi, giống như là mặt trời luôn luôn ở đó, và khi mà có mây hay có mưa hay có gì, những cái thứ đó nó đến nhưng mà nó không có che, nó gọi là chân tâm, nó chỉ đến rồi nó đi, nó đến rồi nó đi, chứ nó không có thể nào mà thay đổi được cái chân tâm của mình được. Và cái chân tâm đó nó bị bao phủ, nó bị che lấp bởi cái phiền não, chẳng hạn như là sợ hãi, đau khổ, tham ái, rồi ghen ghét, rồi những cái phiền não đó làm cho cái chân tâm của mình nó không có được hiện hữu. Do đó mình phải thực hành sao để cho cái chân tâm càng ngày nó càng lộ ra. Yeah. So Buddha is someone like us that achieve happiness, that achieve enlightenment, achieve nirvana, and after is shared with others how to find that. So that is Buddha's teaching. So Buddha's teaching, he said, how we can find also same kind of happiness is through the practice of inner mind, inner quality. So we say there's many Buddha teaching, but we can all include into two kind of teaching, two kind of practice. This is practice of compassion and wisdom. In Tibetan tradition, like there is symbol, this symbol we call, in Tibetan, we call dorje, dorje. This symbolize compassion. This also, this bell, this represent wisdom. So this represent compassion of the Buddha, wisdom of the Buddha. So how to find happiness? We can also find happiness, all of us, through the practice of compassion and wisdom. Yeah. Thầy nói là khi mà mình thực hành về những cái gì Đức Phật dạy, để theo con đường của Đức Phật dạy để phát triển cái lòng từ bi và trí tuệ, thì đó cũng như là ở trong Tây Tạng thì có nảnh cái chuông, với lại cái bên kia là cái chùy. Cái chùy là tượng trưng cho trí tuệ, và cái chuông là tượng trưng cho cái lòng từ bi. Đó. Hai cái đó những người Phật giáo Tây Tạng hay khi họ thực hành thì họ dùng những khí cụ đó để biểu trưng, như Đức Đạt Lai Lạt Ma dùng cái đó để mà thực tập về những cái mantra hay là trong những giờ thiền. Yeah. So how to find happiness? We need to practice compassion and wisdom. So compassion means to have non-violence for oneself and for others. Always to be kind, always to help, to not suffer, and to be happy for oneself and for others. This is compassion. In Buddhist, we say compassion for all sentient beings, no difference of skin color, no difference of age or sex or whatever. All we are the same. So we should have respect, non-violence for all sentient beings without difference. And also, we need to practice wisdom. So wisdom means
intelligence, to understand about reality, to understand about interdependence, about the Buddha's teachings. So we need to practice these two together. So example, now in the world, many people, they're interested in Buddha's teaching. So example, in Asia, mostly in Asia, there's many Buddhist practitioners from a long time. Also now in the West, people from the West, Canada, US, Europe, interested. If we look in Canada or US or Europe, many people, they want to learn Buddha's teaching. They're very interested to understand Buddha's teaching, to study and to understand. In Asia, many people also practice Buddhism, more very interested to practice, example, generosity and to help and to do like that, mantra, etc. But we need to do both together, practice compassion and wisdom. This is very important, two together. Yeah. Thầy giải thích là để thực hành về đạo Phật ở trong đời sống mình, trong đời sống thì cần phải thực hành hai cái chính, đó là lòng từ bi và trí tuệ. Và lòng từ bi là gì? Lòng từ bi có nghĩa là không có bạo lực, không có ghen ghét, không có hận thù, không có đố kỵ. Và cái đó là mình phải phát triển cái tâm từ bi để nhìn thấy tất cả mọi chúng sinh đều có đồng bản tính với nhau, đều có cái mục tiêu chung là đều hướng tới hạnh phúc. Do đó mình phải phát triển cái lòng từ bi. Và cái thứ hai là mình phải thực hành về phát triển cái trí huệ. Thì cái trí huệ đó bao gồm trí huệ để hiểu biết được về tính không và về thực tế của thực tại, cái bản tính của các vật. Và cái thứ hai là hiểu biết các vật tồn tại tùy duyên. Hai cái điều này rất là quan trọng nha. Và một số nước ở châu Á thì phần lớn các vị ở đó cũng rất là yêu mến đạo Phật và thực tập đạo Phật, nhưng mà họ lại tập trung vào thực hành chẳng hạn như là về cúng dường, rồi về đạo đức, nhưng mà cái phần chính yếu là phải thực tập hai cái điều là lòng từ bi và trí tuệ. Nếu mà thực hành cái điều đó thì sẽ có được hạnh phúc và mình có thể phát triển để đạt quả vị Phật sau này. So to practice this path, anybody can practice. Anybody can practice compassion and wisdom. Anybody can practice Buddha's teachings. It doesn't matter. You don't need to become monk or nun to become good Buddha practitioner. Example, doesn't matter if we have family, we have work, we are monk, we are nun, we are coming from Asia, Vietnam, or we are coming from Canada or another country. Doesn't matter. Everybody, we have same potential, same also potential in ourselves to practice this path. It doesn't matter. Yeah. Mọi người đều có thể thực hành để phát triển lòng từ bi trí tuệ và đạt được quả vị Phật. Ai cũng có thể thực hành được và không nhất thiết người đó phải trở thành tu sĩ hay người đó phải là quốc gia này hay quốc gia kia. Tất cả mọi người đều có cùng cái tiềm năng để thực tập về con đường giác ngộ, gọi là the path, về con đường giác ngộ. So what we can achieve through practicing this Buddha's teaching, we can achieve happiness. How many kind of happiness exist? There are two kinds of happiness. There's temporary happiness and there's ultimate happiness. Temporary happiness means happiness we get day by day, changing, but not staying like that all the time. Just changing, like we have good health, we have good friends, we have good life, we have good food, we enjoy good weather. This is temporary happiness. So through the practice of Buddha's teaching, we can get temporary happiness in this life or in the next life. And also, through the practice of Buddha's teaching, we can achieve ultimate happiness. Ultimate happiness means pure happiness. It means not changing, always better. This ultimate happiness, we say there's two kinds, nirvana and enlightenment. So Buddha's teaching gave us information how to practice to achieve this happiness. Yeah. Để thực hành về con đường giác ngộ thì
khi mình thực hành những cái lời của Đức Phật dạy, thực hành về pháp, thì mình sẽ đạt được đạt được cái nguồn hạnh phúc. Và cái nguồn hạnh phúc đó nó có hai cái loại hạnh phúc. Một là những cái hạnh phúc tạm thời, và hai là cái hạnh phúc tối hậu. Hạnh phúc tạm thời là gì? Hạnh phúc tạm thời là mình có nhà, có cửa, có thức ăn, có sức khỏe, có tiền tài. Những cái đó gọi là hạnh phúc tạm thời. Khi mình thực hành pháp thì mình sẽ có được cái điều đó. Và cái thứ hai là cái quan trọng, đó là hạnh phúc tối hậu. Hạnh phúc tối hậu là bao gồm gì? Là một cái nguồn hạnh phúc và nó không bao giờ thay đổi. Cái nguồn hạnh phúc nó luôn luôn thanh tịnh. Cái điều đó khi mình thực hành thì nó trong cái nguồn hạnh phúc tối hậu đó nó có hai cái. Một là khi mình thực tập mình sẽ đạt được niết bàn, hai là mình đạt được giác ngộ, là đạt được quả vị Phật. So how to achieve these two kind of happiness? We need to practice Buddha's teaching. There are three categories of Buddha's teaching. When Buddha, at the end of his life, all his students, they join together to put on writing the Buddha's teachings. They put in three categories. We call the three basket. So they put in the three basket, three kind of teaching. Why three kind? Because we want to practice three kind of qualities. We call three trainings, is ethics, concentration, and wisdom. So how to achieve these two kind of happiness, temporary happiness and ultimate happiness? We need to practice ethics, concentration, and wisdom. Yeah. Để thực hành pháp thì như mình biết là bên Phật pháp nó có tới 3 cái nguồn lớn, để là mình có gọi là tam tạng, có tới 3 bộ kinh lớn là luật, luận và kinh. Thầy chưa có nói đến, sẵn đây con nói luôn. Rồi, cái điều chủ yếu để đạt được hạnh phúc là mình phải thực hành dựa trên 3 bộ kinh luận đó. Mình sẽ thực hành 3 cái phần chủ yếu, đó là thực hành về giới, thực hành về định và thực hành để có được về tuệ. 3 cái điều đó mình cần phải trau dồi thực hành về giới, định, tuệ. Yeah. So if we want to achieve temporary happiness is first level, is easier, you know. Ultimate happiness is big job, you know, long work. But if we want temporary happiness, this is easier. What we need to practice, mainly first training, is ethics. Ethics means, you know, about karma, you know, Sanskrit we say karma. Karma means action. So if we like to have good condition in this life, in the next life, what we need to do? Good karma, good action. So what kind of action? Three kind of action: body, speech, and mind. Body, we need to be respectful, non-violent with our body to help others, at least do no harm. With our speech also, we try to do good action, always be truthful and kind words, soothing words, non-violent or abusive speech or lying, etc. And most importantly, the mind, also having positive mind, to have loving kindness thoughts, non-violent thoughts, and trying to be kind for others and for oneself. So if we do good action, good karma, everything is interdependent. Example, if there is cloud and rain, we will be wet. If there is sun and heat, we will be heated. So same thing, if we do good action, we will get good result. If we do bad action, we get bad result, this life and next life. So this, how to find very good condition in this life and in the next life, we need to practice good karma. This is first training, ethics. Yeah. Thầy cứ nói là cái phần mà mình thực hành mình phải trau dồi, phải gieo trồng đó. Thứ nhất là về giới để mình có được một cái nghiệp tốt thì mình phải thực hành những cái điều tốt dựa trên 3 cái phần chính, đó là về thân, khẩu, ý. Về thân thì mình luôn luôn là không có bạo lực, không có giết hại, không có làm tổn hại người khác. Về khẩu là luôn nói những cái lời tích cực, luôn nói những cái lời tốt đẹp, luôn nói những cái lời dịu dàng. Về ý là luôn luôn có một cái tâm thiện hành, luôn luôn đầy lòng từ bi, đầy cái sự tử tế với mình, với người khác. Thì khi mình
thực hành 3 cái điều chính này, mình sẽ có được mình sẽ tạo được cái nghiệp tốt, gọi là nghiệp thiện lành, và kết quả là mình sẽ gặt hái được những cái kết quả tốt, là những cái thiện nghiệp nó sẽ được nảy nở trong đời này và đời sau nữa. Đó là cái phần mà mình phải gieo trồng trước, đó là thiện nghiệp, phải gieo trồng thiện nghiệp, thực hành tốt về đạo đức, về giữ giới. Yeah. Tóm lại là mình phải gieo trồng thiện nghiệp bằng cách giữ giới, và tâm khẩu ý lúc nào cũng phải giữ cho nó thanh tịnh, có 3 cửa. Yeah. So what means temporary happiness? Actually means right now. Right now we all have temporary happiness. Example, now we are free. We are free to speak together. We have nice friends. We have nice family. We have children. We have parents. We have access to food. You know, we have temporary happiness right now. So this temporary happiness, is it perfect? Not perfect, because sometimes we have some worry. Sometimes we have some problem like sickness. Sometimes we know some people we love so much, but we need to be separated. So there's many kind of problems. So temporary happiness, I think not enough. I don't know for you. For me, not enough. I need to find ultimate happiness. So do you like ultimate happiness? If yes, I will explain how to find. If you don't like, I don't need. Yeah. Thầy muốn nói là hiện tại giờ thì chúng ta cũng đang có cái hạnh phúc tạm thời, những cái hạnh phúc ở đời này, như chúng ta có được cơ hội ngồi nói chuyện nhau, có được những bạn tốt cùng nhau học hỏi giáo pháp, chúng ta cũng có đồ ăn, có nước uống. Đó là những hạnh phúc tạm thời, nhưng bên cạnh đó nó cũng tiềm ẩn những cái vấn đề, chẳng hạn như nếu mình không sống được với người mình thương, hoặc là những người mình yêu thương họ bị bệnh, hoặc là họ qua đời. Đó là những cái chuyện hiển nhiên, đó là những cái vấn đề hiển nhiên, và cho thấy rằng hạnh phúc tạm thời không có gì là vững chắc, và mình cần phải học hỏi, trau dồi để có được cái hạnh phúc tối hậu. Thì nếu mà mọi người thích thì thầy sẽ nói tiếp về cái hạnh phúc tối hậu, còn nếu không mình cứ tập trung những cái hạnh phúc tạm thời ở đây. Dạ, mọi người muốn nghe tiếp không, để đạt được cái hạnh phúc tối hậu? Thực hành để đạt cái nguồn hạnh phúc không bao giờ hư mất, còn không thì mình cứ sàng sàng ở đây. Có đồ ăn, có bạn bè, đó thì có niềm vui, có người yêu, rồi có thức ăn, nó như vậy đó, rồi cứ vậy lặp đi lặp lại. Và nên nhớ là nó cũng có tiềm ẩn những cái đau khổ nằm ngay trong đó, là những cái đó nó sẽ không có bền vững đâu. Hôm nay nó vậy thì mai nó khác. Dạ, mọi người muốn nghe tiếp không ạ? Nghe tiếp thì cứ gật đầu, con biết rồi, con nói thật. Dạ. Yeah, temporary happiness is okay. Temporary happiness is good, but I think not enough. Example, okay, sometimes we are a little bit cold, so we go under the sun because we say, oh, I like so much sun because I will feel good. But after too long in the sun, after we feel too much hot, after we need to go in the shadow, you know? Or sometimes we miss somebody with too much thing we like to meet. So one day finally we meet, but after sometimes too long time together, after some time we feel bored. We say, oh, I like to be alone, you know? Or sometimes we have good food. We find good food, we are so lucky, we eat, we enjoy, but after we eat too much, after we feel sick, you know? So this is temporary happiness. It's not perfect. It's always good, but there's some problem also. Yeah, thầy muốn giải thích một chút về thế nào là hạnh phúc tạm thời. Chẳng hạn như là mình ở trong nhà, hoặc là mình ở trong cái nơi mát nhiều quá, như bên đây trời mùa đông nhiều quá, cần có nắng, mình đi ra ngoài nắng, đứng ngoài nắng một hồi mới ra thấy hạnh phúc lắm, nhưng đứng một lần hồi lâu thấy ôi nóng quá, phải chạy vô kiếm bóng râm. Đó, nó phải thay đổi như vậy. Hoặc là mình có bạn, mình không ở với bạn được, không ở với chồng, với con được, mình nhớ cái khi mình gặp lại, ô mừng quá, vui quá, sướng quá, cái ở lâu riết rồi cũng thấy chán rồi, tôi thích ở mình cơ. Yeah. Rồi hoặc là đồ ăn, trời tôi thèm ăn phở hay ăn gì đó, rồi tôi mới ăn rồi thấy thích lắm, nhưng mà ăn hoài một món cũng chán, phải đổi món khác. Đó, nó phải luôn luôn có sự thay đổi, và nó luôn luôn có những vấn đề đòi hỏi phải có sự thay đổi, và nó không có bền vững, nó không có chắc chắn. Yeah. Yeah, so like that, temporary happiness, I think for me, not enough. I look for ultimate happiness. So ultimate happiness, I told you before, not only for monks and nuns, everybody, we have same mind. We can achieve this ultimate happiness. There's two kinds, nirvana and enlightenment. How to achieve this two quality, to nirvana and enlightenment? Through the practice of two trainings is
concentration, and wisdom. So this we need meditation to achieve nirvana and enlightenment, pure inner peace, pure inner happiness, all the time, always better, better. We need to practice meditation through the practice of concentration and wisdom to achieve, we call in Sanskrit, shamatha vipassana, or we say calm abiding and special insight. Yeah, với thầy thì hạnh phúc tạm thời thầy không đủ với thầy cũng là nghĩ rằng là không đủ với mọi người đâu, nên là chúng ta phải thực hành để có được hạnh phúc tối hậu. Và như thầy nói là hạnh phúc tối hậu không nhất thiết phải cạo đầu đi tu thành mân, trở thành giống như thầy, hay là phải sống trong chùa hay như thế nào đó, thì cái đó không cần thiết, bởi vì mỗi người đều có cái hạt giống ở trong đó, ai cũng có khả năng thực hành để có được niết bàn và có được sự giác ngộ, đạt được quả vị Phật. Để thực hành điều đó thì phải có cái thực hành hai điều chính, đó là định và tuệ. Định thì cần phải có thời gian phải thực hành hồi tập thiền. Khi mình thực hành thiền nó sẽ phát sinh thiền về có hai loại thiền, một cái là thiền chỉ gọi là thiền định, và một cái là thiền phân tích mình gọi là vipassana and samadhi, đó là thiền định và thiền quán. Hai cái đó khi mình thực hành những điều đó thì mình sẽ có được một cái nguồn hạnh phúc nó thực sự là thanh tịnh. Yeah. So to find this ultimate happiness of nirvana and enlightenment, we need the practice of meditation. So meditation, we say we need three kind of wisdom. To develop meditation, we need three kind of wisdom. We say wisdom of listening, wisdom of thinking, wisdom of meditation. So before we do meditation, we need to do listening and thinking. After, we can do meditation and achieve wisdom of meditation. Listening means receiving teachings, listening, reading books to learn what is meditation, how to practice. Second, to think. How do I do? How do I understand that? How to achieve that? To ask questions, to find for answers. This is thinking. When we have good listening, good thinking, okay, now we can practice meditation. Now we know how to cultivate positive mind through process of habituation. Meditation means habituation of the mind to positive. So like that, we can develop wisdom to achieve nirvana and enlightenment and shamatha and vipassana. Yeah. Thầy cũng nói là để đạt được niết bàn và đạt được sự giác ngộ quả vị Phật, chúng ta phải thực hành về thiền định để có trí tuệ. Mà như thế nào thiền định và để có trí tuệ, chúng ta phải thực hành ba cái điều, đó là mình gọi là văn tư tu. Mình tức hơn là mình phải lắng nghe giáo pháp của Phật, lắng nghe những lời dạy và đọc những cái quyển sách để hướng dẫn cái cách để mình thiền định. Khi mình lắng nghe vậy thì mình phải suy nghĩ. Sau khi lắng nghe, sau khi đọc sách, mình phải có cái sự phân tích, suy nghĩ coi mình nên làm gì và mình phải làm cách nào để phù hợp nhất với cái điều kiện mình đang có. Và thứ ba là mình ngồi xuống mình thực hành thiền. Khi mình đã nghe, mình đã phân tích và bây giờ mình mới gọi là thực hành. Nếu không thì mình chỉ có vô mình ngồi mình thiền, không biết mình thiền cái gì, trong đầu nó có cái gì rồi mình đi về đâu. Nên là đòi hỏi phải có ba cái điều đó. Văn tư tu là lắng nghe, phân tích, và sau đó kết quả là mình mới ngồi xuống mình thiền định. Yeah. So to practice these two trainings of concentration and wisdom, first we need to listen, second to think, and after we can meditate. So today we don't have time, but in the future, if you're interested, for the practice of second is concentration. How to develop concentration and inner mind of peace, like meditative serenity, to stay in peace. So we need to apply, we say, in our mind, we need to develop like 8 qualities, 8 antidotes to overcome 5 problems. This all the step of meditation, how to achieve shamatha or calm abiding, they are represented in this image. How the mind begin to be very agitated when we try to do meditation. Mind is thinking too much, or mind is sleeping like that, you know. To overcome all that, to become slowly more and more peaceful and to achieve shamatha.
So this we explain in this image how to achieve concentration. Yeah. Thầy nhắc lại là để có được trí tuệ và có được có được sự tập trung, có được trí tuệ, có định và tuệ thì chúng ta phải thực hành là lắng nghe, phân tích rồi thực hành thiền định. Khi mình thực hành thiền định thì nó sẽ đem lại cho mình 8 cái lợi ích, và bên cạnh đó nó cũng cung cấp cho mình những cái chướng ngại, và mình sẽ tìm hiểu cái cách nào để đối trị 8 phương thức đối trị lại những cái chướng ngại khi mình gặp trong cái việc thiền định. Thì thầy có đưa ra một cái ảnh như vậy. Con đọc lại thôi. Đầu tiên là con nghĩ là bên đạo Phật của mình hồi nhỏ, con nhớ là con có đi vô chùa, con thấy mấy cái hình chăn trâu, vậy đây mình có con voi, có con khỉ. Thì đây là một cái tấm hình vừa mới mà vừa cổ điển. Khi mình đầu tiên mình ngồi thiền, cái đầu mình nó lúc nào nó cũng gọi là trạo cử hay là lo lắng đó, hai cái phiền não lớn làm cho mình ngồi xuống. Mình ngồi cái thân mình nó tịnh nhưng mà cái đầu mình nó hoạt động kinh khủng luôn đó, nó quay mộng mộng. Thì đây là những cái bước đầu, những cái phương pháp để thực hành thiền định để cuối cùng đạt được cái trạng thái định cuối cùng là samatha, trạng thái định. Sau khi mình đã hoàn toàn định rồi mình mới phát sinh tuệ, từ định mới phát sinh tuệ. Thì đấy là những cái bước mà sau này nếu mà các nhà mình nếu mà có thật sự muốn mong cầu học thì thầy sẽ giúp để cho mình đạt được những cái bước tu tập thiền định như vậy ạ. Yeah. Because we try to first achieve very peaceful mind. So for that we need to practice concentration meditation. There's two kinds of meditation. Here we need to practice one kind we call concentration meditation. Try to focus the mind, to be careful to pacify the mind. So there's mainly two kinds of problem happening when we do that. One is represented by, the monkey. There's a monkey because monkey is very agitated, very crazy, So this way, when we try to meditate, we're thinking too much. This represented by the monkey. After we have elephant. On the elephant, this black color representing laxity. When we try to do meditation, there is too much like heaviness or lethargy, kind of sleep. So difficult to meditate because of that. So these two problems we need to remove with meditator has like in his hand like a rope. This rope is representing mindfulness, attention to catch the mind, to bring the mind to stay peaceful. So that's most essential point like that. Yeah, thầy muốn giải thích về cái tranh mà về những cái bước thiền định, những cái bước thiền để đạt đến cái sự định. Đó là khi mình ngồi xuống, mình ngồi thiền á, nó có hai cái chướng ngại lớn nhất. Một là cái người mình nó lúc nào nó cũng muốn đi ra khỏi, nó ngồi đây mà nó chỉ muốn những cái thứ mình phải làm, những cái thứ mà thích thú nó lôi cuốn mình đi ra khỏi cái tình trạng định, là tôi phải thích nấu ăn, tôi thích gặp người này người kia. Cái đó gọi là nó là cái hiệu giống như con khỉ, cái đầu nó cứ nhảy hết cái ý tưởng này tới những ý tưởng khác, những cái ý tưởng mà làm cho mình thích thú. Và cái thứ hai, cái chướng ngại thứ hai đó là hình ảnh của con voi. Con voi có nghĩa là không thích thú thì nó lười, nó xìu xuống, rồi nó buồn ngủ, rồi cái nó dần dần cái nó tụt luôn, rồi là cũng không được cái trạng thái định. Nên là đó là hai cái chướng ngại lớn nhất trong khi mình ngồi thiền. Một là muốn đi ra chỗ khác, không có ngồi yên. Hai là ngủ luôn. Một là đi, hai là ngủ luôn, nó không được cân bằng. Nên là cái điều quan trọng trong việc thiền định là phải giữ cái tâm chánh niệm, là biết cái tâm của tôi, cái tâm khỉ của tôi nó đang hướng tới điều này, nó đang hướng tới điều kia, kéo nó về. Đó là cái hình ảnh thầy nói là cái người thầy tu đó là có cái hình ảnh này, có cái hình ảnh cầm cái cây này. Có nghĩa là mình phải luôn luôn biết cái tâm mình nó đang ở cái trạng thái nào, nó đang ở cái cảnh giới nào. Ngồi đây nhưng mà nghe giảng nhưng mà nó đang còn nghĩ tí hồi sẽ ăn món gì, hoặc là tí hồi sẽ gặp ai, nói chuyện gì. Rồi đó là những cái tâm mà nó kéo mình ra khỏi cái sự tập trung. Còn không nữa là ngồi nghe nó mệt quá, nó ngủ luôn. Thì để cho mình biết được cái tâm mình ở trạng thái nào thì mình phải luôn luôn là chánh niệm để mình biết mình đang ở trạng thái nào và kéo nó về cái đích điểm, là cái giống như neo nó lại, giữ nó lại để cho nó đừng có chạy đi chỗ khác và tập trung trên cái. Đó là những cái kỹ thuật thiền thầy sẽ chỉ dạy sao ạ? Con muốn dịch lố. Con sợ con dịch lố. Dạ rồi. Dạ.
So like that, to find happiness, we need to have 3 trainings. First is ethics. Ethics is support for concentration. Concentration is support for wisdom. The main one is wisdom. Buddha's teaching is mainly about wisdom, about intelligent mind. So we need to develop wisdom if we want to find ultimate happiness. Concentration is just support for wisdom, but wisdom is the most important. Wisdom means to understand reality. Wisdom is needed to overcome our ignorance and confusion. The root of our problem is confusion, ignorance. It looks like when we are dreaming, we think dream is real. So in the dream, we get fear, we get anxiety, we get anger because we think it's real. When we wake up, we realize it was not real, so we feel relieved. In the same way, if we would understand reality as it is, like the nature of interdependence and emptiness of phenomena, so we will be free of all these fears. This wisdom, understanding reality, is the real way to overcome our root of suffering, which is confusion, ignorance. So that's why we need, most important, wisdom. So this we need to practice, we call analytical meditation, to understand reality. Yeah, cái phần này rất là quan trọng. Dạ, con thầy nói là Phật chính yếu, giáo lý của Phật chính yếu là dạy cho người ta có được trí tuệ, có được cái tâm thông minh, trí tuệ. Thì để làm được cái điều này thì chúng ta phải hiểu được về cái thực tại của nó, hiểu được về chân lý đó. Cái chân lý để giúp chúng ta xóa bỏ được những cái gọi là vô minh và xóa bỏ được những cái làm cho chúng ta bối rối, cái tâm bối rối và cái tâm vô minh chúng ta không hiểu được. Giống như là khi mình nhìn thấy, giống như trong giấc mơ, cuộc sống mình giống như trong giấc mơ, mình nhìn thấy những cái mình nằm mơ, mình thấy con rắn hay mình nhìn thấy những cái điều và mình cảm thấy rất là lo sợ, rất là lo lắng, rồi giận dữ. Như khi mình thức dậy mình nói cái đó chỉ là giấc mơ thôi, nó không là sự thật đâu. Đó là khi mình đã hiểu được về cái chân lý, về cái sự duyên khởi, mình mọi thứ nó tồn tại tùy thuộc vào duyên, tùy thuộc vào những cái vật sinh ra và mất đi, và mình cũng hiểu được thế nào là về tánh không. Dạ. Khi mà mình hiểu được cái điều đó thì mình sẽ phát triển được trí huệ, mình hiểu được và mình mới cắt đứt khỏi phiền não, sẽ không còn bị khổ đau nữa. Đó. Do đó mình phải thực hành để thực hành về thiền để có trí tuệ và mới hiểu được, mới cắt đứt được những cái gốc rễ của khổ đau, của phiền não. Yeah. So like that, in Buddhist teaching, we say like that. Objective is to find happiness. How to find happiness? This way. I told you before, all Buddha's teachings is a practice of compassion and wisdom. Or we think like that to have 3 trainings, ethics, concentration, wisdom, to find 2 kinds of happiness. Mainly ethics to find temporary happiness, and concentration, wisdom to find ultimate happiness. So this is essence of the Buddha's teaching. So in the future, you're more interested, we will do more meeting to explain more about this detail, about meditation also. Yeah, thầy nhắc lại tóm tắt bạn này là về đạo Phật, về giáo lý của Phật chủ yếu giúp cho chúng ta phát triển được trí tuệ và phát triển được lòng từ bi. Nếu thực hành điều đó thì chúng ta sẽ có được hạnh phúc, và cái hạnh phúc là hạnh phúc tạm thời và hạnh phúc tối hậu nữa. Và hạnh phúc tạm thời thì nó là không đủ rồi, nên chúng ta phải thực hành nhiều để cắt bỏ, để có được cái nguồn hạnh phúc thanh tịnh đích thực. Và để làm được điều đó thì chúng ta cần phải gieo trồng, phải thực hành 3 cái điều quan trọng nhất là phải lắng nghe, rồi phải phân tích, rồi sự thiền định. Và trước đó thì chúng ta cần phải thực hành 3 cái điều là giới, phải giữ giới và phải biết thực hành để có sự thiền, và cuối cùng mới có được trí tuệ. Đó là 3 cái điều căn bản: giới, định, tuệ. Và thực hành là lắng nghe, phân tích, thiền định và giữ cho tâm, khẩu, ý luôn được thanh tịnh. Như đó là chúng ta sẽ tạo được hạnh phúc cho mình, cho người khác, hạnh phúc tạm thời và hạnh phúc tối hậu. Yeah. Có được trí tuệ chúng ta mới có được cái nguồn hạnh phúc tối hậu. Yeah. Okay. Yeah.
thích thì thầy sẽ có những cái giờ giới thiệu sâu hơn để giúp chúng ta cùng thực hành với nhau. Yeah. Yeah. Okay. Yeah, so like that. So also now I think in Vietnam, there's many problems with COVID, many problems like suffering, like sickness, after like people, they have fear, etc. So also not only that, but you know, in the world, there's always some kind of problem, you know, we look like that. Some country like Afghanistan, some country, they have like too much fire, animals, humans, they're too much suffering because of water and fire and the sickness and COVID. So we just take a few moments to kind of pray for them, to wish them to release their suffering very soon, you know. So we can do together some mantra. We say in Tibetan, like we have one mantra, like we call Om Mani Padme Hum. This is Sanskrit language. This is the power of compassion. So we just do together, if you like, this 6 syllables mantra, Om Mani Padme Hum. Okay. Yeah, thầy muốn nhắc lại là như là hiện nay ở Việt Nam thì tình hình Covid rất là căng thẳng, nhiều người rất là đau khổ bởi vấn đề này, và không những trên Việt Nam đâu, khắp nơi trên thế giới, chẳng hạn như về Afghanistan, về quân Taliban, rồi những con vật, rồi những cái vấn đề xảy ra về thức ăn, về bệnh dịch, nơi đâu cũng có, khổ đau thì nơi đâu cũng có, nên là cái chuyện đó là chuyện không thể tránh khỏi. Do đó ngày hôm nay thì mình có thể thực hành một ít về cái mantra, là cái mật chú Om Mani Padme Hum, để cầu nguyện đặc biệt cho Việt Nam về tình hình Covid và cầu nguyện cho hòa bình thế giới. Yeah. Okay, so we do. So when we do the mantra recitation, we can do like we want. Okay, we can do silently, or we can do like loudly, or we can do slowly or fast. So anyway, today we just do like with chanting, okay, together. But when you do at home, you can do as you like. Yeah, thầy nói là mình sẽ làm lặp lại những câu mật chú. Khi mình thực hành một mình thì mình có thể nói nhanh, nói chậm, hoặc mình có thể đọc thầm ở trong người, đọc thầm trong miệng, không nhất thiết là đọc ra tiếng, mình có thể đọc bất cứ lúc nào. Nhưng mà bây giờ mình thực hành chung với nhau thì mình đọc chung với nhau. Yeah. Yeah. Om Mani Padme Hum, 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 Om Mani Padme Hum,
Om Mani Padme Hum. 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 Gawa Diyin Yoduda Chere Sewan Drub Yune Drowa Chikyam Aluba Deye Sala Goba Shu Janju Semjo Rimboche Mage Banam Ge Gyoji Ge Ba Nyamba Meba Yang Kone Kondu Bewa Shum Bama Semjen Damje Dedan Dengyoji Ngendro Damje Dangdu Domba Dan Janju Semba Ganda Shusumba Deda Gungi Molam Jugyoji Gari Rawe Korwe Shingamdi Pendan Dewa Malu Joene Chere Siwan Tenzin Gyatsoyi Shabe Side Baldu Tenyushi. Okay, thank you so much, everyone. So I'm very happy today to meet you. I'm so happy. So if you have also some question, we are you're very welcome. If you need to go, you're busy, you have something to do, no problem. But if you have some question, you are most welcome. So in the future, you like to have more, we do like that, some sharing. I'm so happy. Also, you just speak to it. Yeshema. Thank you so much. Also, Yeshema, for helping. Gọi con tên Phật pháp danh con là Yeshima, thầy gọi vậy nên là gọi con ha. Dạ, bây giờ thì thầy rất là vui thầy được chia sẻ Phật pháp một chút với mọi người. Bây giờ có ai muốn đặt câu hỏi thì cứ mở cái mic lên đặt câu hỏi với thầy, có thể nói tiếng Việt con dịch hoặc là nói thẳng tiếng Anh với thầy được. Và con kính mong ở nhà mình cứ mở video lên, thầy rất là nhìn thấy mặt mọi người cách rất là xa, đúng không? Dạ, nếu mà có cứ mở lên không có gì phải mắc cỡ ngại ngùng hết. Dạ, để coi nhìn mặt nhau. Được rồi. Dạ, có ai đặt câu hỏi thì cứ đặt câu hỏi với thầy ạ. Dạ. Dạ, có ai có if you have question, you're welcome. Dạ, thầy cũng nói là nếu mà ai bận thì có thể rời khỏi đây, có thể đi làm công việc của mình, hoặc là ai muốn đặt câu hỏi cứ hỏi trực tiếp với thầy rất là vui. Dạ. Đó. Bạn nào đặt câu hỏi đi. Hỏi về thiền, về gì tất cả thầy có những cái buổi nói chuyện giúp người ta giải tỏa nỗi khổ niềm đau hay gì, việc đời việc đạo gì cũng bao gồm hết, không có gì cả, chủ yếu là hạnh phúc tối hậu và hạnh phúc tạm thời. Nên là mình muốn đặt câu hỏi về hạnh phúc tối hậu cũng được, đặt câu hỏi về hạnh phúc tạm thời cũng được. Cô muốn hỏi cái này nè, con có nghe không? Con nghe cô Thảo nói không? Dạ, cô Thảo nói đi ạ. Dạ, sao có điều dạ. Cô muốn hỏi nếu mà mình làm việc thiện, việc thiện hàng ngày thì mình có gì cái đó mình có được gọi là hạnh phúc tạm thời hoặc là hạnh phúc bền vững không? Nếu mà mình mỗi ngày mình làm việc thiện, hay là mình muốn giống như mình đi giúp đồng bào, hay là mình cứu trợ, mình bố thí, mình làm những việc hàng ngày đó. Thì những việc đó có được gọi là hạnh phúc tạm thời hay là hạnh phúc bền vững hay là không? Nhờ con truyền đạt lại với thầy. Con hạnh phúc được làm điều này. One of the ladies, she asked you like, if every day in her daily she tried to cultivate her virtue, like helping other people or like to do something generosity. So she just asked like that, she cultivate, is that called
ultimate happiness or like temporary happiness. When she do like that, she cutting away her like virtue, having, sharing, generosity, blah blah blah. Yeah, is that called ultimate or temporary happiness? This is good question. This is good question. So actually, I told you before, okay? These two objects, they symbolize Buddha teaching. This dorje, symbol of compassion, bell, symbol of wisdom. So it looks like two wings of the bird, you know? If the bird wants to fly to go somewhere, it needs to have two wings. If you have only one wings, it cannot fly, it cannot go there. So when you practice compassion with lots of love and generosity, this is good. But if you want to cultivate for ultimate happiness, you need to together with wisdom. If only action, good action helping, without wisdom, it cannot lead to ultimate happiness. It will lead only to temporary happiness. Yeah, thầy nói đây là một câu hỏi rất là tuyệt vời, một câu hỏi rất là hay. Thầy muốn giải thích rằng, thầy muốn nhắc lại là thầy nghĩ là cái chuông là biểu tượng cho trí tuệ, và cái chùy là biểu tượng cho lòng từ bi. Thì nó giống như là hai cái cánh, con không có cánh, hai cái cánh vậy đấy, giống như con chim mà nó bay nó phải có hai cái cánh, không? Nếu như mình chỉ có một cái cánh thôi thì mình không bay được. Giống như là những cái hành động mà mình làm, những cái hành động thiện, những cái hành động mà phát sinh từ cái lòng từ bi, mình giúp đỡ, mình dâng cúng, đó là một điều rất tốt, đó là đem lại hạnh phúc gọi là tạm thời. Nhưng để có được hạnh phúc tối hậu, mình cần phải có hai cái cánh mới bay được. Thì mình cần phải có học hỏi để phát sinh trí huệ, phải có lòng từ bi và trí huệ. Hai cái đó mới giúp cho mình đạt được hạnh phúc tối hậu. Với một cái thì không đủ, một cánh thì không bay được. Like, example also, if you want to go somewhere, you need to have good legs and good eyes. So if you have only legs, no eyes, difficult. If you have only eyes, no legs, difficult. So compassion without wisdom is only legs. You can go somewhere, but you don't know where you go. If you have good wisdom, but you don't do action helping others, compassion, you understand, but you don't go there. You need two together. Yeah, thầy lấy một cái ví dụ nữa là giống như là một người khi họ muốn đi đâu thì họ cần phải có hai cái chân và có đôi mắt, có giống như là hai cái chân, giống như là lòng từ bi vậy đó, là mình muốn đi, mình cứ đi, và đôi mắt là giống như mình nhìn định hướng trước là mình biết mình sẽ đi đâu. Nếu mình chỉ có chân thôi là mình đi rồi mình không biết mình đi về đâu, và nếu mình có mắt không, tôi muốn đi đó nhưng mà hai cái chân nó không có đi thì làm sao mà đi tới được cái chỗ đó. Giống như là vậy đó, khi mà mình làm một công việc gì, lòng từ bi hay gì đó là mình làm, nhưng nếu mình không có trí tuệ, mình sẽ không biết mình làm cái đó, hoặc là cái đó là chính xác hay không, cái điều đó thực sự là tốt hay không, và nó không đủ. Còn nếu như mình chỉ có trí tuệ không, mình biết phải làm cái này, phải làm kia, phải thực hành việc cúng dường, phải thực hành, phải giúp đỡ người khác, nhưng mà mình không làm, mình biết mà mình không làm cũng không được. Cần phải hai cái, vừa biết và phải vừa làm, phải có trí tuệ và phải có lòng từ bi. Yeah, and if you want this wisdom, first we need to study to understand how to develop this wisdom. So that's why study is important. Giống như là mình muốn có được trí tuệ thì trước hết mình phải học giáo pháp của Phật, phải nắm được điều đó mình mới phát sinh được trí tuệ. Cái điều đó để phát triển trí tuệ mình phải học được những giáo pháp đó là sao? Các vị rất mong mọi người phải học hành giáo pháp của Phật, thực hành. Example, before you do surgery, you know, in the hospital, first you need to study how to do surgery. Same thing, before meditation, you need to understand how to do. Giống như người ta đi làm bác sĩ giải phẫu, trước tiên là phải học cách giải phẫu, rồi sau đó mới đi giải phẫu người khác. Còn nếu như là không học thì sao biết giải phẫu được người khác? Phải học, muốn ngồi thiền trước hết là phải học thiền. Nó nói với mọi bạn chút người. Is okay? Alo. Được không? Cô hiểu không ạ? 17 hả 17? Dạ. Anh vô nói chuyện. Dạ. Dạ, cũng khỏe mà. Khỏe hết mà. Rất cảm ơn thầy. Hôm nay là nghe được cái buổi thuyết pháp này thì con cũng rất mong là nghe năng lượng con nó sẽ dồi dào và tích cực hơn để mà thầy dẫn con đi tới một cái
cái chỗ mà gọi là hạnh phúc bền vững. She said that she's so happy to listen about your Dharma teaching, and then she wished she can study more, she practice more, she really wished to get the ultimate happiness. Yeah, me too, me too. We go together, we share together. Yeah, thầy nói là thầy cũng vậy, mình làm chung với nhau. Yeah, mình cùng học. Thank you. Thank you so much. Yeah, Hello, thank you so Mon. much. Hello. Hello, Mon. I have a question. Yes, please, thank you. Chào chị Thư, chào cô chú anh chị. Em có Yeah. câu hỏi nhỏ là em muốn hỏi thầy á là mình trì câu Om Mani Padme Hum á thì nó có giống như là mình thiền định hay không? Nó có nghĩa là nó đưa mình đến một cái trạng thái giống thiền định hay là nó chỉ là mang năng lượng tới cho mình? Yeah. hỏi. My friend, yes, my friend wants to ask you, like, when he practiced about that mantra, Om Mani Padme Hum. So when he practiced like that, is that bring him like look like practice meditation, and that can help him to achieve like meditative serenity, like calm abiding, or just help him to get like pure energy, increase in him like his energy. Okay, this is a good question also. First, there is in Buddhist teaching two kinds of Buddha teaching. We call Sutra and Mantra. So Sutra is the foundation and Mantra is more high level. So Sutra, we explain more with psychology and philosophy, how to progress to develop the mind. Mantra, there's more subtle techniques, working with the sound and with the energy in the body. So first like that, okay? After I continue. Yeah. Thầy giải thích là trong cái việc thực hành nó có hai phần chính là phần kinh và phần chú. Thì trong cái phần kinh mình học hỏi giống như là giáo lý kinh Phật mình học hỏi thì nó chủ yếu về cái tâm và cái tâm sinh lý và cái gì liên quan tới về những cái tâm sở của mình. Còn cái thứ hai là về mật chú, thì cái đó nó có những cái âm thanh đặc biệt, mình phải làm việc với nó và phải thực hành nó. Thầy tạm thời đây. Yeah. Okay, you can continue. So to be able to achieve ultimate happiness like enlightenment, we need to have two kinds, like shamatha and vipassana, or concentration and wisdom. So to develop shamatha or concentration, we need to focus the mind, concentrate the mind. To develop wisdom, we need to have good understanding. So this is the main path. So when we recite mantra, it looks like giving power to these two. You know, example, looks like that. Wisdom is like, example, we want to cut one tree. Wisdom, it looks like the knife or the axe to cut the tree, very sharp. So concentration is to hit at a good place, always at a good place. And looks like mantra recitation looks like power in your arm to have good strength to take the axe like that. So mantra recitation looks like support, give energy, give good power to your practice. Yeah. Thầy giải thích lại là để đạt được cái hạnh phúc viên mãn thì phải cần có thực hành để có trí tuệ và phải có định tuệ, phải có trí và phải có định. Right. Yeah. Và để có định, việc thực hành định giống như là ngồi thiền thì giống như là nó là khi mình đi cắt một cái cây nào thì mình cứ tiếp tục, mình cứ có một cái vị trí đó, mình cứ dùng cái lực mình cắt vào đúng vào một cái chỗ đó thì gọi là định. Và trí huệ giống như là một con dao, nó rất là sắc bén, mình hiểu được cái vấn đề. Và mantra là mật chú thì giống như là một cái nguồn năng lượng, mình có đủ sức mạnh cầm con dao và cắt đúng vào một chỗ đó, thì như thế mình mới đạt được, gọi là khi mình học sâu xa mình sẽ hiểu thế nào vậy phiền não, thì khi mình làm được mình mới cắt đứt được phiền não và mình mới có đủ cái gọi là định, là mình mới có đủ cái sức lực của mình, cái định đó để mình mới có thể đạt được tới niết bàn hoặc mình đạt được quả vị Phật. Mình phải có ba cái định và tuệ đó. Hiểu không Long? Do you understand? Long hiểu không? Tôi giải thích gì?
Thầy giải thích gì Long hiểu không? Hay Long muốn hỏi gì thêm? Dạ hiểu rồi, hiểu. Nói Nói chung là đó là về mantra phải không? Về mật chú. thank you mom. Yeah, come on. Yeah. Có ai có câu hỏi không ạ? Chị Phượng có hỏi gì không? Very good. Yeah. Đây là cơ hội, cứ hỏi thầy rất là vui, lâu lắm cái việc con cái. Yeah. Nếu ai mình mẹ muốn hỏi là nó hỏi thầy là mẹ tụng chú trăm âm á thì có những cái lợi ích gì? Xin thầy cho biết. Yeah. My mom just asking là like if she practice like Vajrasattva, what kinds of benefits when she practice Vajrasattva? Oh, this is very good. If we do Vajrasattva we say is a manifestation of all the Buddha's energy for purification. So now we say like that in the beginning, I say like the mind is pure and luminous. So pure and luminous, but impurities are temporary. So if we purify all the impurities, we will get pure mind, pure enlightenment. So we can purify all karma, all veils by the practice of Vajrasattva. It's very powerful. We can achieve enlightenment also through this practice. Yeah, thầy giải thích là chú trong âm là một chú rất là có cái năng lượng của các vị Phật luôn. Nên là khi mình thực hành chú trong âm như vậy thì mình sẽ, thứ nhất là mình sẽ giảm bớt tiêu trừ các nghiệp chướng, và khi mình làm như vậy mình cũng gia tăng được cái trí huệ, và mình cũng có thể đạt được cái sự niết bàn. Yeah. Khi mình thực hành chú trong âm như vậy rất là có nhiều lợi lạc. Yeah. Yeah, we say like in the past life we created many kind of karma, many kind of veils. So we say like if we do Vajrasattva mantra recitation, there is mantra 100 syllables mantra. If we recite 100,000 times, all the karma from the past is completely purified, completely clean. Yeah, thầy nói là trong quá khứ, trong những cái đời trước chúng ta đã tạo ra rất là nhiều những cái nghiệp bất thiện. Do đó khi thực hành chú trong âm sẽ giúp chúng ta giải trừ đi được, tiêu trừ được bớt cái nghiệp bất thiện đó, và như thế chúng ta cũng đạt được niết bàn, đạt được sự giác ngộ. Nhưng mà phải học cái đó có tới 3 phần luôn. Dạ. Thì con sẽ giải thích sau. Dạ. Khi mình thực hành chú 3 phần. Dạ. Yeah, at least if we do mantra recitation 21 times a day, at least all the karma will never increase. It will always stop. Con quên nói là mình phải thực hành tới 100.000 lần, mình phải thực hành cái chú đó 100.000 lần, và khi mà mình thực hành như vậy thì ít nhất là những cái nghiệp xấu của mình nó bị dừng lại chỗ đó, nó không tạo những cái nghiệp bất thiện mới. Những cái nghiệp gì mình đã làm thì nó sẽ không bị trổ sinh những cái nghiệp xấu, nhưng mà nó đứng yên tại chỗ đó. Ít nhất là nó cũng đã bị giống như là bị đóng băng rồi, nó không có phát triển thêm nữa, nó bị đóng băng. Yeah. But most important is mind. If you recite many times, but mind is thinking about work, about tomorrow, or you recite only one time but very concentrated, one time is better. Yeah, thầy có hai cách. Một là khi mình thực hành á, thì cái quan trọng nhất là cái đầu, cái tâm của mình. Nếu mình chỉ đọc một câu nhưng mà đọc với hết toàn bộ tâm sức thì nó vẫn tốt hơn hay đọc lại nhiều lần, lặp đi lặp lại nhưng miệng đọc mà cái tâm nó vẫn đi lòng vòng, có nghĩa là miệng một nơi thì tâm một nơi. Yeah. Yeah. Thank you. Come on. Cảm ơn. Có ai đặt câu hỏi gì không trước khi chúng ta đặt câu hỏi? Yeah. Okay. Okay, I think today you have other question? Yeah. Câu hỏi cuối cùng. Yes, sure. Dạ thưa Mike và xin chào các cô chú anh chị. Dạ em là Nhi, thì em xin phép được đặt câu hỏi với thầy như thế này. Thì thật sự ra cũng có nếu như mình có trì trụng tú hay trì trụng tụng chú hoặc là thực hành thiền trong một khoảng thời gian á,
thì con cũng thấy một vài hình ảnh, thì không biết là đó là hình ảnh trong cái quá khứ hay là những cái kiếp trước của mình hay là như thế nào. Thì mình thấy những cái hình ảnh đó thì mình khi so với những cái cuộc sống như thế này á, thì mình cảm thấy là có phải là trong những cái quá khứ đó mình đã tạo những cái nghiệp như vậy, cho nên bây giờ mình mới có những cái cuộc sống như thế này. Thì không biết là có phải là những cái hình ảnh đó nó sẽ xuất hiện trong những cái quá trình mình sẽ trì tụng trú, hay là trong lúc ngồi thiền thì có thực sự đúng là như vậy hay không, hay là do như thế nào? Tại vì những cái hình đó nó đôi khi nó rất là rõ ràng á. Vậy thì em xin hỏi thầy là có những cái phát sinh những cái hình ảnh đó hay trong cái quá trình mình tu tập hay không? Cảm ơn ạ. Dạ. Chị muốn hỏi lại xíu trước khi chị dịch sang thầy, là ý em hỏi là trong quá trình em thiền định hay em thiền... Vậy chị nói lại được không chị? Được, chị muốn hiểu rõ cái ý của em thôi. Là em hỏi là trong quá trình em thiền định hay em trì tụng chú, thì trong đầu em xuất hiện những cái hình ảnh đúng không? Rồi những cái hình ảnh đó em muốn đặt câu hỏi là những cái hình ảnh đó thì chị không biết là những hình ảnh gì, nhưng mà em nói là những cái hình ảnh đó có thể em nói là tạo những cái nghiệp trước, thì những cái hình ảnh đó nó hiện ra có phải là do em đã làm gì trước, bây giờ những cái hình ảnh đó nó hiện lại? Ý em hỏi phải vậy không? Hay là ý em có phải là có nghĩa là mình sẽ thấy những cái hình ảnh trong những cái quá khứ, những cái gì đó nó ở những, không phải là trong cái kiếp hiện này mà giống như là ở những cái kiếp trước của mình rồi đó. Thì không là có phải là thật sự trong cái quá trình mình tu tập hay là những mình thiền định thì nó sẽ có những cái xuất hiện những cái hình ảnh như vậy để mình biết, để mình chấp nhận rằng có những cái điều trong quá khứ mình đã làm như vậy, và hiện tại mình gặp những cái điều như thế thì mình phải chấp nhận để mình vượt qua. Thì em muốn hỏi là trong cái quá trình tu tập hay là trong cái quá trình mình thiền định thì nó có xuất hiện như thế hay không? Có hai phần đúng không? Là một là nó xuất hiện, hai là có phải là nó là ảnh hưởng là do lúc trước hay không, đúng không? Okay. She just asked like when she practiced about meditations or mantra, and then appears in her mind some of kind of image, and she wondered, is that image that is her previous life or her past karma in previous lives? And then she asked, like when she practiced mantra meditation, is that will appear some picture or image about her previous lives or something that she have to accept that, something like that? Okay, good question. So actually, something happened in the mind, something we think, something appear, image, something we dream about. This is all related to some kind of imprints in the mind in this life or in the past life, can be also many past life before. So there's many kind. Something can be very positive. You know, we can have dreams and remembering and seeing image, very positive things, but sometimes also very negative. So if something negative, we should try to purify. For example, if we dream about something, we do negative karma, negative action, we should think, oh, this is my mind is not pure. I will try to purify. So we try to purify with mantra, with meditation. Something positive, this is good sign, you know. We have something in the past good, so we should try to develop more and more. Thầy giải thích rồi, chị nghĩ em cũng hiểu, nhưng mà chị muốn giải thích cho mọi người cùng hiểu là trong quá trình chúng ta tu tập thiền định hay là mật chú thì cũng có thể có những cái hình ảnh nó xuất hiện khi mà chúng ta ngồi thiền, hoặc chúng ta nằm mơ thấy có những hình ảnh tốt, có những hình ảnh xấu, thì chắc chắn là những cái hình ảnh đó phản chiếu là những cái gọi là những cái veil, là những cái truyền cái, mình gọi trong thiền định dùng cái từ truyền cái là những cái điều nó che khuất mình, bây giờ nó hiện ra, nó làm cho mình nhìn thấy những cái đó. Thì có khi nó là những cái điều tốt thì mình cố gắng là mình phát huy để mà mình tu tập thêm, và có những cái hình ảnh đó là những cái hình ảnh nó không tốt thì mình cũng biết, mà mình chỉ cũng cố gắng mình tu tập để cho mình có thể làm cho những cái hình ảnh đó mình được thanh tịnh, những cái hình ảnh đó mình thanh tịnh được những cái thiện nghiệp, thanh tịnh những cái bất nghiệp, và mình cũng cố gắng tu tập để mà tạo ra những cái thiện nghiệp. Như thế đó. Okay. For example, somebody always meditate on compassion, always think about compassion. So even in the dream, he will be like more having compassion mind and compassion action.
If somebody likes about Buddha, he always think about Buddha. So Buddha, he remembers all the time. In his dream, see Buddha, example. Same thing, somebody they're smoking cigarette, they always think about cigarette. So always remember cigarette, you know, depends. What kind of habit we have, this will appear to the mind. Dạ, thầy cũng ví dụ là thí dụ như chúng ta có những cái thói quen, ví dụ một người họ luôn luôn thiền định về cái lòng từ bi, nên là khi họ nằm ngủ họ cũng nhìn thấy những cái hình ảnh tốt, những cái hình ảnh đầy cái lòng từ bi, nhưng mà bên cạnh rủi có làm những cái điều gì nó thiếu từ bi, nó cũng ảnh hưởng, nó phản chiếu ở trong tâm. Hay là một người trước giờ hút thuốc nhiều, nó có những cái thói quen, mình đã có những cái thói quen đó rồi, nên khi mình cái tâm mình nó tịnh lại, cái hình ảnh nó lại phụt lên. Đó nên là thí dụ hút thuốc thì cứ ngồi yên thì những cái hình ảnh hút thuốc nó cũng cứ đeo bám víu mình. Đó, thì như vậy thì nó vẫn còn đeo bám víu, thì mình phải thực hành để cho cái tâm mình huân tập cái tâm, để cho cái tâm mình nó đi luôn luôn đi theo cái chiều hướng tích cực, đi theo chánh pháp. Đó là một cái điều rất là quan trọng. Nhưng mà có thấy nó cũng không sao hết, mình cứ thực tập rồi nó tới rồi nó đi, không có sao hết, không có phải sợ hãi gì hết. Đó là chuyện bình thường. Cũng không, nhưng mà nếu nó tốt thì cũng đừng có nghĩ là tôi đã đạt được cái điều đó, hoặc là nó xấu thì nghĩ là chết rồi tôi cũng chưa đạt được cái điều đó. Không, mình cứ để cho nó đến, nó đi tự nhiên. Ok? Yeah. Okay. Yeah. Okay. Okay, I think we stop for today. So thank you so much, everyone. So we just do dedication at the end. We rejoice together. So maybe Yeshama, you want to read in Vietnamese in the book at the end? You want to read or? You can read Vietnamese. No, I cannot. So if you like to do Vietnamese, you do. If not, I can do Tibetan, but I think maybe get better Vietnamese. Can you do English, please? Yeah, some people. Yeah. Okay, I can do it. Thầy kết thúc ha. Hôm nay chúng ta tạm thời gặp gỡ nhau, chia sẻ nhau gì đây. Nếu có gì thì mình sẽ gặp nhau những buổi khác. Và cuối giờ học thì thầy cũng đọc một cái bài kinh hồi hướng về những những cái điều hôm nay chúng ta học, những điều giáo pháp chúng ta cũng hồi hướng cho mục đích là đạt được hạnh phúc tối hậu, hồi hướng để được có cái tâm giác ngộ. Chúng ta sẽ Okay, I do in English, right? Yeah, English. Okay, you can say which page, you know, like at the end of the teaching, you know. I don't know which page. You can tell to people. Con có gửi nhà mình cái quyển sách màu vàng, quyển sách nhỏ mà ở trên cái nhóm Facebook của mình á. Cái trang đầu tiên, khi mà vô cái nhóm của mình kéo xuống cái quyển sách con gửi đầu tiên á. Yeah, which page again? No, I don't know. I ask you to say to everyone. Yeah. At the end of the teaching, you know, half. Yeah. Rồi. Nhà mình có cái quyển sách đó chưa ạ? Có list vô được cái quyển sách đó chưa ạ? Nếu không thì nếu mà có rồi con chị. It's okay. Okay, just listening is okay also, no problem. Không, nghe cũng được. Rồi, okay. I offer this ground scented with incense, resplendent with flowers, adorned as Mount Meru, the four continents, the sun and the moon, all visualized as a Buddha field. May all beings delight in this pure land. O precious Master, I offer this mandala of jewels to you. May the precious mind of enlightenment awaken in those in whom it is still dormant, never diminish in those in whom it is already present, and may it flourish forever. May all sentient beings, our parents, find happiness. May all the lower realms be empty forever. May all the prayers of the bodhisattvas, wherever they may be found, be fulfilled. In this pure land surrounded by snow-capped mountains, you are the source of every happiness and well-being. O powerful Avalokiteshvara Tenzin Gyatso, may you remain until the end of samsara. May the venerable lamas remain constant in their enlightened and virtuous activity spread in the 10 directions. May the light of love songs teaching that liberates the beings of all 3 levels from darkness remain forever, so as to follow the example of the Bodhisattva Manjushri and acquire his understanding of reality, as well as that of Samantabhadra and all the others. I wholeheartedly dedicate all these qualities, because the conquerors of the 3 times have praised the extraordinary value of every dedication.
I therefore dedicate all my root virtues to conducting myself in the most excellent manner. Whatever little merit I have accumulated through homage, offering, purification, rejoicing, requesting, and supplication, I dedicate it to attaining perfect enlightenment. Chanchu senjo rinpoche ma ke banam ke gyu chi ke ba nyamba me ba ya kone kondum pe wa jo. Come on, everyone. Thank you so much. Yeah, thì tập cho mọi người ạ. Con cảm ơn mọi người ạ. Cảm ơn mọi người đã đến đây tham dự. Yeah. Thank you so much thầy. Welcome, welcome. Yeah. Cảm ơn mọi người. Chúc mọi Merci người thầy. đêm ngủ ngon. Thank you.